Mình vừa ngủ dậy sao lại đi ngủ? Lão kia đâu nhỉ? Cha rồi, cái trò gì đây rồi? Joe. Hả? Đéo gì rồi ngả, ngủ muộn đấy. Ăn chơi chán. Trốn mãi được đây, vợ có cho đi đâu. Khổ quá. Thế này chịu rồi. Thôi rồi, vợ à? Bây giờ nhá, các ông phải đi ra lấy cho tôi đi đồ này. Đi. Alo, Alo, ông đi đâu đấy? Ông gửi cái trò gì đấy? anh đang bên nhà Huy. Ui, nó gọi anh sang đỡ đẻ con chó. Về ngay cho tôi. Không nói nhiều. Ui, bên này đang mưa to lắm. Sớm trước là mầm đây này. Ui, chó con chưa đẻ sau này gọi ít thôi nhá. Yeah,